đây là anh xui của xui của ông anh là xui của bà chị này đó xui à. Có lẽ anh hỏi trước sau đấy thì là chúng lại tiếp tục là chúng tôi là xa xôi, cái đường rất xa xôi mà mỗi một quê quán thì nó được một phong tục khác nhau. Thế chúng tôi vào đây thì nhờ tất cả các vị các cháu, nhưng nhất là vợ của cháu Trúc, thế thì là để kết hợp cho phát hành cho các cháu. Thế nên chúng tôi là ngoài quá xa xôi, thế bây giờ vì con vì cháu mà anh em chúng ta thì bây giờ thì là các con đã đặt đâu chúng mình phải ngồi đấy rồi. Chứ không như ngày xưa nữa, các bạn ạ. Thế thì bây giờ là các cụ mà nghe xong các bà sau này là tất cả là không gặp vào chúng tôi. Là chúng tôi sẽ lễ theo những ý kiến của chúng tôi. Con cái đầu của tôi đây ạ. Vâng. Mà áo đỏ luôn đây. Đấy. Thế cũng này là bác của cháu Trung. Thế ở kia là chú út của cháu Trung. Đấy. Đào cho nhóm này. Nhỏ như xong. Bên họ nhà trai, họ nhà gái đến đây để mừng cho hai cháu. Dạ. Hạnh phúc trăm năm. Thôi cảm ơn bác. Xa xôi. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm mai ơi. Cho anh say tình nồng tròn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Hẹn hò rồi làm gì mà để đó em ơi. Hay là mình cưới nhau đi. Thế nào em tính đi. Hay là lên phường ta đăng ký kết hôn liền. Ta yêu nhau bao lâu anh chẳng chờ thêm nữa đâu. Tới tầm này anh chẳng cảm thấy lắng lo. Lỡ mày một em chán từ những cái mắm chay. Chắc lúc đó anh chết là sao mới sống được. Thế nên cứ phải cười cười sớm em ơi. Không thể để lâu lỡ mai nó dính bầu. Hay là mình cưới nhau đi. Hay là mình cưới nhau đi. Thanh xuân kia đi qua vội lắm mai ơi. Cho anh say tình nồng tròn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi. Là mình cưới nhau đi. Em nói rồi làm gì mà để đó em ơi. Hay là mình cưới nhau đi. Mày đã cưới anh sẽ như một hoàng tử. Em là bạch tuyết xinh đẹp và dịu dàng. Hoa cỏ ngày cưới sẽ không bao giờ phai tàn. Lấy anh đi em mình cưới nhau nha em. Anh đã chờ ngày nay cùng lâu. Mong chờ em hỏi ông một câu. Chỉ mong chờ một ngày nào đó ta sẽ sống chung một nhà. Rồi cuộc đời mình sống trong ngày đêm. Và giờ mình chẳng cần gì thêm. Anh sẽ luôn là một bờ vai chờ che cho em đến suốt cuộc đời. Bông hoa hồng trên tay của em. Đưa bàn tay anh trao chiếc nhẫn này. Em yêu hà ta là của nhau. Rêu rao môi tóc sống thật rồi mà. Ai ai mình cưới nhau đi. Ai ai xuân kia đi qua vội lắm mai ơi. Cho anh sẽ tình nồng tròn kiếp bên em. Hay là mình cưới nhau đi.
hay là mình cưới nhau đi. Hẹn hò rồi làm gì mà để đó em ơi, hay là mình cưới nhau đi. Thế nào em tính đi, hay là lên phường ta đăng ký kết hôn liền. Ta yêu nhau bao lâu anh chẳng chờ thêm nữa đâu, yêu nhau tới tầm này anh chẳng cảm thấy lắng lo. Lỡ mày một em trắng từ những cái mắm chay, chắc lúc đó anh chết làm sao mà sống được. Thế nên cứ phải cười cười sớm em ơi. Thế gian này không ai yêu em được bằng anh là number one trong em mà thôi, ta cùng nhau hòa vang niềm vui. Người ta tình ông đức của anh được thật lòng trong ta chỉ anh người ơi. Không sai không sai là người yêu hay my lady. You are beautiful, you are so cute, you are so sexy. Yêu em nhiều và say sưa cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung. Bao hương hoa tình yêu thắm nồng con tim thanh thơ, trong giấc mơ thơm nồng gọi ong bướm lại hòa nhạc. Bao đau thương cô lệ trần gian anh gom vào mày, bao dâm chốn đời nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biến cưng anh một tay bút thần anh tô hoa chanh, đem sức cháy say đêm đài gấp vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn, bằng tình yêu say đắm. Không dối gian không lọc lừa, không đắm đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian, thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chiếc xe tâm tình, trên chiếc xe tóc hành tình yêu. Em không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh, trong muôn đêm trong van ngày đông gian tay nào ai. Kia lời dễ chào thua nói gì đâu vô đêm mong, anh hiếm hoi hơn ngọc ngà trao báu trên trần gian. Cho nên suy cho cùng thì anh đây number one, không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cấp đơn trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Thế gian này không ai yêu em được bằng anh là number one trong em mà thôi, ta cùng nhau hòa vang niềm vui. Người ta tình ông đức của anh được thật lòng trong ta chỉ anh người ơi. Không sai không sai là người yêu hay my lady. You are beautiful, you are so cute, you are so sexy. Thương cô lệ trần gian anh gom vào mày, bao dâm chốn đời nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biến cưng anh một tay bút thần anh tô hoa chanh. Đầu năm hoa lá xôn xao nở như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám bước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm lên dài nhau. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con. Muốn cho vương tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Rồi dòng tiền lời cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá xôn xao nở như đón chào.
trao. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo chẳng dám bước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm nên dài nhau. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi. Cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp trời hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con. Muốn cho vòng tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Rồi, ok, dạ. Rồi. Mời bác. Mời anh. Sẽ đâu anh giữ chân em lại, thì tìm được nhau, phải đâu sẽ xa. Suy không thể không buồn, nhưng chuyện vui bên em có khi anh sợ tan biến. Vì anh biết khoảng cách sẽ dần giết ta theo thời gian. Sợ mất em, đôi mắt lại u sầu. Biết làm sao khi anh đã yêu em nhiều như vậy. Muốn kể bên em tôi mới say nhưng ngại cho em. Là con gái cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò. Làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa. Có lẽ cần một cái gật đầu từ cha mẹ về bên anh. Thôi, một lần nữa xin được kính chào cùng tạ ơn với tất cả quý vị quan khách kính mến. Trong ngày vui hôm nay, trong giờ phút quan trọng này thì xin mời tất cả quý vị hãy cùng lắng nghe những lời phát biểu, những lời tri ân của hai bên gia đình. Trước tiên mời họ nhà gái ạ, xin mời họ nhà gái có đôi lời phát biểu ạ. Hôm nay kính thưa quý vị quan khách mà có mang đến để chung vui cùng cháu của tôi thì không có gì hơn. Chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Buổi tiệc hôm nay giờ xin mời ông nội của đứa dễ bác lát trong mà bác bác đứa dễ nha. Xin mời hai cháu hôn ông nội cái. Khoan đứa này đứa kia. Ông nội ai lại à, đây chỉ còn ông rồi lẫn chứ. Rồi xin cảm ơn. Xin cảm ơn hội nhà gái. Tiếp theo trân trọng mời họ nhà trai và đại diện là ông nội đúng không ạ? Xin mời ông nội có đôi lời phát biểu ạ. Thưa với họ nhà gái, tôi xin đại diện cho họ nhà trai xin chúc tất cả hội hôn của họ nhà gái một sức khỏe đầy cường lực và hạnh phúc trăm luôn, có nhiều sinh lực để thành công trong mọi công tác. Tôi xin chúc cho hai cháu của chúng tôi là trăm năm hạnh phúc bền vững đời đời. Xin cảm ơn tất cả các vị đại biểu đã đến dự hội hôn. Xin cảm ơn họ nhà trai. Kính thưa quý vị, một lần nữa thì Thành cũng xin thay lời cho họ nhà gái cũng như họ nhà trai cùng cô dâu Lệ Thu và chú rể Đình Trương. Xin chân thành cảm ơn đến tất cả quý vị quan khách có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Chính sự hiện diện và có mặt của tất cả quý vị quan khách là niềm vui, niềm vinh dự rất lớn đối với gia đình của chúng tôi. Kính thưa quý vị, trong buổi tiệc vui ngày hôm nay thì chắc hẳn không thể nào tránh khỏi được những sơ sót trong quá trình tiếp đón cũng như là phục vụ. Rất mong tất cả quý vị quan khách vì tình thương của Lệ Thu và Đình Trung cũng như hai bên gia đình thông gia mà vui lòng lượng thứ. Một lần nữa xin chúc sức khỏe đến tất cả quý vị. Và chúc tất cả quý vị hãy dùng buổi tiệc ngon miệng với gia đình chúng tôi trong buổi tiệc ngày hôm nay ạ.
Xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Giờ đây xin mời cô dâu chú rể hãy đến nghi thức đầu tiên, nghi thức cắt bánh tình yêu. Để chẳng may đường về chưa đông đau xe, có bàn tay chở che em này. Cái gắt đầu dù chẳng sáng sau nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có lỗi, sẽ là anh giữ chân em lại. Vì tìm được nhau phải đâu sẽ xa. Anh đã yêu em nhiều như thế, muốn kể bên em tôi mỗi giây lại ngài cho em. Là con gái cứ phải bằng lòng đắn đo khi hẹn hò, làm cách nào để có thể bên nhau như đã hứa. Có lẽ cần một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đang xe, có bàn tay chở che em này. Cái gắt đầu dù chẳng sáng sau nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có lỗi, sẽ là anh giữ chân em lại. Vì tìm được nhau phải đâu sẽ xa. Có lẽ cần một cái gắt đầu dù cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đang xe, có bàn tay chở che em này. Cái gắt đầu dù chẳng sáng sau nhưng chỉ cần được bên em, để sẽ chia và dù cho ai có lỗi, sẽ là anh giữ chân em lại. Vì tìm được nhau phải đâu sẽ xa. Thì cũng xin chúc toàn thể quý vị khách được nhiều niềm vui, nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng, vạn sự như ý và làm ăn phát tài. Xin thành cảm ơn rất nhiều ạ. Xin mời ông nội của chú rể cũng như là ông nội cô dâu, xin mời họ nhà trai cùng với họ nhà gái cùng tiến về bàn tiệc để chúng ta cùng tiếp đón quý vị khách có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Còn cô dâu chú rể nhắn lại xin hỗn tí xíu nữa. Đây là ngày vui hai em, anh Thành cũng chúc cho hai em hôm nay bên nhau trong năm hạnh phúc nha. Để bữa nay là vui nhất đúng không? Dạ vâng. Rồi giờ là thành vợ chồng rồi thì giờ là đối với chị vợ thân yêu của mình, giờ em hôn vợ mình cũng hôn được không? Được ạ. Rồi xin mời em hôn vợ mình cũng hôn. Anh ơi quay vô mấy cái cảnh này đi để kỷ niệm cho hai đứa em về sau này. Đó dễ thương vô cùng luôn quý vị ơi. Dành một tràng pháo tay đi chúc mừng cho hai em chúng ta trong buổi tiệc ngày hôm nay ạ. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới đền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Buồn cao đưa lối duyên quê nắng mưa ngọt bùi, vườn xanh có em chăm bóng, vườn sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè, năm nay mừng duyên
cưới miền quê có chi cho rườm rà. Này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo! Tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè, năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngán. Cứ là nhậu tới sáng, hát là tôi xả láng. Ông bà cô chú bác anh chị bạn bè 1 2 3 vô nha. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới đền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Cưới đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà mai cho tới thông gia, dù càng sai cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Vườn xanh có em chăm bón, vườn sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè. Năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đón con đầu lòng. Nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xứng đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem cái thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say, một ngày vui gái trai cùng say.